Chào mừng tất cả các bạn đến với Philippines. Với hơn 7.000 hòn đảo và chỉ có 2.000 hòn đảo có người sống, Philippines là quần đảo lớn thứ nhì thế giới. Ngoài ra, thiên nhiên còn ban tặng cho Philippines một hệ sinh thái đa dạng nhất nhì thế giới. Với hơn 170 ngôn ngữ được nói ở quốc gia này, Philippines thuộc nhóm các quốc gia có sự đa dạng về chủng tộc và ngôn ngữ nhất thế giới. Hiếm có quốc gia nào ở Đông Nam Á mà sự tương phản giữa các tầng lớp xã hội lại rõ rệt như ở Philippines. Nhiều bãi biển ở Philippines luôn nằm trong danh sách những bãi biển được bầu chọn là đẹp nhất thế giới. Sau 3 thế kỷ là thuộc địa của Tây Ban Nha, Philippines trở thành quốc gia duy nhất ở châu Á mà đại đa số dân chúng đều theo đạo Thiên Chúa. Bên cạnh đó, với những đặc tính về địa hình của mình, ở Philippines mỗi ngày có thể diễn ra khoảng tầm 20 trận động đất lớn nhỏ. Ngoài ra, mỗi năm Philippines cũng phải hứng chịu khá nhiều những trận bão mang tính lịch sử. Hôm nay chúng ta sẽ đến thăm thủ đô Manila để tìm hiểu thêm về quốc gia này. Ấn tượng đầu tiên về Manila là thành phố này có gì đó khác biệt hoàn toàn so với tất cả các thành phố còn lại của Đông Nam Á. Đó có thể là do kiến trúc còn ảnh hưởng từ thời thuộc địa Tây Ban Nha. Đằng sau mình là nhà thờ Công giáo ở thủ đô Manila, và khi tới đây thì nó gợi nhớ cho mình tới một thành phố nào đó ở Nam Mỹ. Những nhà thờ Công giáo, những bức tường thành còn mang đậm cái dấu ấn rất là đặc trưng của một thời thuộc địa Tây Ban Nha. Phải nói là Manila cực kỳ làm mình nhớ tới một thành phố nào đó ở một quốc gia Nam Mỹ. Tuy nhiên ở đằng xa kia cờ của Philippines đang tung bay và làm mình quay trở lại thực tại rằng mình vẫn đang ở Philippines. Những dấu ấn về kiến trúc do người Tây Ban Nha để lại có thể được thấy rõ ở quận tên là Intramuros ở thủ đô Manila. Đây là một quận được người Tây Ban Nha xây dựng khoảng tầm 400 năm trước. Nơi đây từng là một trung tâm về chính trị và quân sự của người Tây Ban Nha ở châu Á. Cái tên Intramuros có nghĩa là thành phố bên trong các bức tường, bởi vì toàn bộ khu này được bao bọc bởi các tường thành. Và đây cũng là một trong những điểm tham quan nổi tiếng nhất ở thủ đô Manila. Ngay phía bên kia dòng sông là một kiểu kiến trúc hiện đại với những ngôi nhà chọc trời, mang lại một cái vẻ mặt hoàn toàn khác cho thủ đô Manila. Cũng giống như những thành phố lớn khác, giao thông của thủ đô Manila cũng rất tấp nập. Loại phương tiện phổ biến nhất ở thủ đô Manila là một loại xe bus tên là Jeepney. Đây là một loại xe có xuất xứ từ Mỹ. Xe bus này không di chuyển theo một lịch trình cố định, mà chờ cho đến khi nào xe đầy thì sẽ khởi hành. Những chiếc xe bus này được trang điểm một cách rất kiểu cách cầu kỳ và bắt mắt. Do vậy chúng đã trở thành một trong những điểm thu hút khách du lịch và một trong những cái điều bắt buộc phải làm khi tới thăm thủ đô Manila. Ngoài ra còn một cách nữa để các bạn có thể đi lại trong thành phố Manila này là bằng cách đi xe ôm. Đây thực ra là một sự kết hợp giữa xe máy và một cái loại xe giống xe xích lô cái bên cạnh, và như vậy là được một chiếc xe đời mới. Tuy nhiên khá là ồn ào, những tiếng động cơ khá là đinh tai nhức óc.
Ở những nút giao thông trọng điểm thì không có đèn giao thông mà bạn phải đi qua một đường hầm này để có thể sang đường bên kia. Cả hai đầu đều có người bán hàng rong và ăn xin. Ở Manila, mỗi khi mưa xuống thì những con phố, những ngõ ngách cũng sẽ trở thành những ao hồ. Khu Chinatown, khu phố tàu ở thủ đô Manila giữ một kỷ lục. Đây là khu phố tàu lâu đời nhất trên thế giới. Khu phố tàu này được thành lập vào thế kỷ 16 để trở thành một trong những trung tâm thương mại lớn nhất Philippines. Nhiều thế kỷ sau, vị thế của khu này vẫn được giữ vững, bởi nó vẫn là một trong những khu buôn bán náo nhiệt và sầm uất nhất thủ đô Manila. Ở Manila có một cộng đồng người Trung Quốc rất là lớn. Và khu phố Chinatown này không chỉ là nơi các quán xá, các cửa hàng rất là sầm uất, rất là náo nhiệt, và đây còn là trung tâm ẩm thực của toàn thành phố Manila. Khu Chinatown này ngày cũng như đêm, giao thông lúc nào cũng chật chội, nhộn nhịp, đông đúc, náo nhiệt. Quán xá cũng rất là đông đúc. Đây các bạn có thấy có một quán này phải xếp hàng mới được vào trong quán ăn. Nhìn qua trong quán này thì không có gì đặc biệt cả, các món ăn là toàn món ăn của Trung Quốc, không ngon bằng ẩm thực của Việt Nam. Bạn nào có máu làm ăn thì sang Manila mở mấy quán ăn đồ ăn Việt chắc chắn là sẽ đông khách. Ngay sát cạnh khu phố Chinatown này là một con sông chảy qua thành phố Manila. Con sông này bị ô nhiễm nặng. Nước đục, bẩn và bốc mùi hôi thối khi bạn qua đây. Ở bên cạnh con sông này thì các nhà hàng, các quán ăn vẫn hoạt động một cách bình thường. Thức ăn đường phố ở Philippines cũng có vẻ không được đặc sắc lắm. Ở đây chủ yếu là các món chiên, như các loại xúc xích đang được chiên ở đây. Là món xoài xanh hoặc củ đậu. Họ ăn cùng một loại sốt. Ngoài ra món chuối chiên này cũng là một món khá nổi tiếng. Bên cạnh đó còn có một loại như là nem, giống loại nem của Việt Nam mình. Con này có bán cả bánh cốm giống y của Việt Nam, các loại bánh cốm trông khá là ngon. Bên này còn một số loại thức ăn đường phố nữa. Một số loại thức ăn đường phố khá giống của Việt Nam. Su quán này bán những loại bánh trông rất là giống bánh chưng. Ở đây còn một loại trứng màu đỏ. Ngôi chợ ở thủ đô Manila lúc nào cũng đông đúc như thế này. So với các nền ẩm thực của các quốc gia khác ở Đông Nam Á thì nền ẩm thực của Philippines chưa nhận được nhiều sự chú ý lớn. Hải sản, tôm, cua, rồi rau quả rất giống Việt Nam chúng ta.
Nền ẩm thực của Philippines chịu ảnh hưởng rất lớn của ẩm thực Trung Quốc. Do vậy các món ăn cũng như các quán ăn của Trung Quốc ở đây có rất nhiều ở khắp nơi. Philippines cũng có một vài món được coi là món đặc trưng của quốc gia này. Tuy nhiên các món này cũng có nguồn gốc xuất xứ từ các quốc gia khác, ví dụ như từ Tây Ban Nha hoặc Mexico. Với hơn 7.000 hòn đảo, Philippines chắc chắn là có một nền ẩm thực khá đa dạng và phong phú, đang cần được khám phá. Và nền ẩm thực của Philippines vẫn còn là một cái ẩn số cho những người tới đây khám phá quốc gia này. Ở thời điểm hiện tại thì các nhà hàng ăn nhanh như thế này cũng chiếm một cái thị phần khá lớn trên thị trường ẩm thực ở Philippines. Kung pumunta ka rin dito, tayo din mamamatyan. Ay, champorado nun, vlog mo yun, masarap champorado nun, no? Mamamatyan din tayo. Bên cạnh đó thì ở Manila cũng còn rất nhiều quán ăn cơm bụi đường phố. Và túm lại thì dừa vẫn là thức ăn an toàn, sạch sẽ nhất. Và rất may ở Manila này cũng không thiếu dừa. Tình trạng quá tải dân số ở thành phố Manila đã để lại những hậu quả nhất định về môi trường. Ví dụ các bạn có thể thấy con sông này bị ô nhiễm nặng, màu nước đen kịt, bốc mùi hôi thối khi đi qua. Mà người dân phải sống bên hai bờ sông trong điều kiện ô nhiễm nặng như thế này. Không chỉ có con sông này mà tất cả các kênh rạch chảy qua thủ đô Manila đều bị ô nhiễm nặng như thế này. Ngoài ra có một điều sẽ đập vào mắt bạn ngay khi tới thủ đô Manila. Đó là số lượng những người vô gia cư và những người ăn xin. Phụ nữ, đàn ông, người lớn và một điều đáng tiếc là có rất nhiều trẻ em đi kiếm sống bằng nghề ăn xin hoặc lấy những hè phố để làm nơi tá túc cho mình. Và còn rất nhiều em nhỏ cũng vẫn phải đi làm việc để kiếm kế sinh nhai. Họ dựng nơi tá túc cả ở những chỗ bị ô nhiễm, những nơi không được vệ sinh và sống trong một điều kiện hết sức để thiếu thốn và hết sức là tạm bợ. Trong số những người này còn có rất nhiều những trẻ em. Những hoàn cảnh như thế này các bạn có thể bắt gặp ở khắp mọi nơi, khắp các góc phố ở thủ đô Manila. Bên cạnh đó là mùi xú uế của rác thải, của các sản phẩm tiêu hóa của người và động vật. Mùi hôi thối của những con sông, con kênh rạch bị ô nhiễm lan tỏa khắp thành phố, tạo nên một cái không khí khá là khó chịu. Nhiều lúc tôi hỏi là mình đang ở Burundi, đất nước nghèo nhất thế giới, hay là ở Philippines, một nước Đông Nam Á, một nước khá gần Việt Nam mình. Và nếu các bạn đã xem video của mình về Burundi thì các bạn cũng sẽ biết là cái sự nghèo đói ở đó như thế nào. Và ở Philippines này có phần nào đó khá giống với Burundi.
Manila tràn ngập đói nghèo này có mặt ở khắp mọi nơi. Thế nên là khiến bạn ra phố có cảm giác những cái gì đó rất là u ám, rất là chán chường và rất là bế tắc. Các bạn hãy xem đây, mình vừa tìm ra một nguyên nhân có lẽ là làm gây nên cái mùi hôi thối ở các đường phố ở Philippines này. Đây chính là một nhà vệ sinh. Các ông đàn ông đứng đây xong là tè vào đây. Rồi có một cái ống chảy, nó chảy xuống đường phố như thế này. Thảo nào trên các con phố ở Philippines, ở Manila đây, chỗ nào cũng nồng nặc mùi hôi thối. Và rất nhiều nơi các bạn Philippines biến những cái góc phố này thành những nhà vệ sinh công cộng. Vậy mà rất khổ thân cái mũi khi đi qua những nơi này. Đặc biệt là những góc cây cột điện là một nỗi kinh hoàng của người đi bộ qua đây. Ở những khu như thế này, bạn cứ tưởng Sorry Manila. Nhưng mà sau khi đã đi qua hết tất cả 11 quốc gia Đông Nam Á thì mình phải buộc trao vương miện thủ đô bẩn nhất Đông Nam Á cho Manila. Và theo mình đây là một danh hiệu rất là xứng đáng. Mà hình như là Philippines có rất nhiều hoa hậu đúng không? Thì thêm một danh hiệu hoa hậu nữa thì càng tốt. Thêm một bộ sưu tầm không sao đúng không ạ? Và xin chào tất cả các bạn từ thành phố New York. Mà không, hình như mình vẫn đang ở Philippines. Cách trung tâm thủ đô Manila khoảng tầm 10 cây số là một quận tên là Bonifacio Global City. Đây là một khu đô thị mới cực kỳ hiện đại ở Philippines và đồng thời cũng là một trung tâm thương mại ở Manila. Với những tòa nhà cao tầng chọc trời, với những đại lộ và đường phố sạch sẽ, thoáng mát, rộng rãi. Nên khi vào đây, các bạn có cảm giác như đang ở một quốc gia nào đó ở Bắc Mỹ. Ở đây chúng ta hầu như không còn bắt gặp bất kỳ một dấu vết nào của một đất nước Philippines mà chúng ta thường gặp ở các quận khác ở thủ đô Manila. Kể cả vấn đề về vệ sinh cũng được đề cao. Do vậy, các con phố ở đây rất là sạch sẽ và khang trang. Ở đây có những cửa hàng bán những loại đồ hiệu đắt giá nhất thế giới và những nhà hàng ăn sang chảnh, những khu vui chơi giải trí đắt tiền. Khu này khác biệt hoàn toàn với những cái quận còn lại ở thủ đô Manila. Tất cả những cái điều tiêu cực mà các bạn có thể tìm thấy ở các quận khác ở thủ đô Manila, ví dụ như những người vô gia cư hoặc thậm chí những xe ôm cũng không có mặt ở quận này. Đây là một nơi khá an toàn để có thể đi dạo xung quanh, để ăn uống, để gặp gỡ bạn bè và để làm việc. Ngoài ra đây cũng là một nơi khá an toàn tại vì là sự có mặt của cảnh sát khắp nơi ở đây. Đúng với cái tên gọi của mình là Global City, có nghĩa là thành phố toàn cầu. Tất cả các nhu cầu về vui chơi giải trí đối với một cuộc sống hiện đại các bạn đều có thể tìm thấy ở đây. Thậm chí những biển báo giao thông ở đây cũng đều được viết bằng tiếng Anh. Tuy nhiên có vẻ như đây chỉ là nơi mà mọi người tới để tạm thời rời xa cái thực tế cuộc sống ở Philippines. Vì khi đi ra khỏi đây thì bên ngoài kia mới là bộ mặt thật của cuộc sống thực tại ở Philippines.
Nơi này hầu như không còn một chút nào liên quan đến Philippines của thực tại. Những nơi giàu có này khả năng chỉ dành cho những người có tiền, cho một cái bộ phận nhỏ của xã hội Philippines thôi. Đây là quận mới được xây dựng khoảng hơn 20 năm nay. Trông rất là hoành tráng, rất là mới, mọi cái đều sạch sẽ và tươm tất. Không thể tưởng tượng được rằng mình vẫn đang ở Philippines khi dạo chơi trong quận này.